Xin chào 500 anh em đã đến với review manga. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về băng hải tặc Rock, băng hải tặc hùng mạnh nhất One Piece và Vi. Sau mình sẽ đưa ra giả thuyết về nguồn gốc và sức mạnh của Rock liên quan đến thế kỷ trống khiến hải quân phải hợp tác với hải tặc để tiêu diệt Rock nhé. Sebek là thuyền trưởng của băng hải tặc huyền thoại Rax. Trước khi Roger xuất hiện, Sebek là người thống trị đại dương. Dựa trên những gì đã được tiết lộ, Sebek cực kỳ tàn ác, sẵn sàng tiêu diệt bất cứ ai can thiệp vào tham vọng của hắn ta, vua của toàn thế giới. Sebek cũng là một trong số ít người dám tấn công cả các quý tộc hay Thiên Long Nhân. 38 năm trước thời gian hiện tại của One Piece, Sebek và băng Rax bị Garp và Roger hợp sức tiêu diệt tại đảo God Valley, vụ việc mà sau này được biết đến với cái tên là biến cố God Valley. Sengoku cũng xác nhận rằng Rax D. Sebek đã chết trong cuộc chiến đó. Sự việc này cũng bị hải quân giấu nhẹm vì không thể chấp nhận việc phải mượn tay hải tặc để chống hải tặc. Có thể nói Rax là một băng hải tặc bao gồm toàn những kẻ tai to mặt sừng sỏ và ghê gớm. Nói không ngoa khi đây chính là băng hải tặc mạnh mẽ nhất thời đại cho đến thời điểm hiện tại. Hôm nay chúng ta hãy cùng điểm lại những thành viên nổi bật của băng hải tặc này nhé. 1. Rax D. Sebek, cái tên cuối cùng cũng là thuyền trưởng của băng chính là Rax D. Sebek. Theo như Sengoku chia sẻ, thì Rax là kẻ thù đầu tiên và có thể là kẻ thù lớn nhất của cựu vua hải tặc Roger. Trong quá khứ, vì Rax muốn trở bá chủ thế giới, mà ông đã cùng phi hành đoàn của mình tàn phá và tấn công nhiều địa điểm trên tân thế giới và để lại sự hủy diệt hàng loạt. Hiện tại mặc dù sức mạnh và khả năng thật sự của Rax vẫn chưa được tiết lộ, thế nhưng với những gì đã thể hiện thì rõ ràng ông là một trong những nhân vật mạnh mẽ nhất chuyện từ trước đến nay. 2. Dâu trắng Edward Nugget. Trước khi trở thành người đàn ông mạnh nhất, Dâu trắng đã từng là thành viên của băng Rax. Nếu nói về tính cách, có thể nhận thấy rằng rất kỳ lạ khi người như Edward Nugget lại chấp nhận Sebek làm thuyền trưởng. Có vẻ Sebek không thật sự xấu xa như người ta vẫn biết, hoặc Edward đã đi theo ông ta từ khi còn rất trẻ. Sau khi trở thành bố già của băng Dâu trắng, danh tiếng Edward Nugget càng thêm lớn mạnh. Tiếc rằng trong cuộc chiến tại Marineford, Dâu trắng đã hy sinh và bị Dâu đen Mansade tích hấp thụ trái ác quỷ. 3. Big Mom Salot Lin Big Mom, một tứ hoàng khác cũng từng là thành viên của băng Rax. Sau những biến cố ngày còn thơ ấu, Lin đã được Sebek tiếp nhận và bắt đầu con đường làm hải tặc. Sau cái chết của thuyền trưởng, Lin tự mình thành lập băng hải tặc Big Mom và tạo nên gia đình Salot. Là một tứ hoàng thì có thể thấy sức mạnh của Big Mom rất khủng khiếp, dù hiện tại chúng ta vẫn chưa thấy quá nhiều. Bà có sức mạnh thể chất, độ bền siêu phàm với một làn da cực kỳ vững chắc. Big Mom là một nhân vật vừa có trái ác quỷ và vừa có thể sử dụng haki một cách thuần thục. Trái ác quỷ Soru Sorinomi của Big Mom có sức mạnh rút ngắn hoặc rút hết tuổi thọ linh hồn của người bị chi phối. Bà cũng có thể tạo ra những hóa thân từ chính linh hồn của mình. 4. Kaido. Kaido là thuyền trưởng của băng hải tặc Bách Thú và cũng là một trong số 4 tứ hoàng của thế giới. Ông có biệt danh là Kaido Bách Thú và được mệnh danh là sinh vật mạnh nhất thế giới. Kaido sở hữu sức mạnh của trái ác quỷ hệ động vật Doan, có khả năng biến thành một con rồng to lớn với sức mạnh khủng khiếp. Nếu mọi người còn nhớ thì trước đó trong chapter 907 One Piece đã tiết lộ Big Mom dường như có một mối liên hệ nào đó với Kaido. Mẹ lớn đã đề cập rất thẳng thắn là Kaido vẫn còn nợ bà ta món nợ khổng lồ. Ngay sau đó, Big Mom còn nhấn mạnh rằng bà ta và Kaido nên hòa thuận với nhau một chút như những ngày xưa cũ. Điều này đã gợi ý rằng rõ ràng là hai tứ hoàng này đã từng có gì đó trong quá khứ. Và trong chapter 957 vừa qua đã chính thức xác nhận, hóa ra Big Mom và Kaido đã từng ở trong cùng một băng hải tặc Rax. 5. Sư tử vàng Shiki là thuyền trưởng của băng hải tặc Sư tử vàng và còn được biết đến với biệt danh hải tặc bay, do ông đã ăn trái quỷ Fuwanomi. Năng lực của trái ác quỷ này khiến cho bất cứ thứ gì ông chạm vào đều sẽ mất đi trọng lực và bay lên chỉ trừ những sinh vật sống. Dường như gừng càng già càng cay, Shiki càng ngày càng mạnh và nguy hiểm hơn. Bằng chứng là ông có thể dễ dàng chặn cú đá của Sanri bằng một tay, đánh cận chiến với Luffy ở Gear Second, tránh những phát bắn của Usopp và đỡ những đường kiếm của Zoro khá dễ dàng. Shiki được biết là tù nhân đầu tiên một mình đại náo và trốn thoát khỏi nhà tù hải quân khét tiếng Impel Down. Đồng thời, Shiki còn là một kẻ rất giỏi bày mưu, có thừa tính kiên nhẫn trong việc tạo lập, thực hiện và duy trì kế hoạch của mình. Không những thế, trong quá khứ Shiki cũng từng là một thành viên của băng hải tặc Rax. 6. Thuyền trưởng John. Thuyền trưởng John là một tên cướp biển nổi tiếng đã chết. Xác chết của ông đã được tiến sĩ Hắc Bách tìm thấy và biến thành một trong những tướng zombie của Moria. Được biết trong cuộc đời làm hải tặc của mình, Captain John là một hải tặc cướp rất nhiều kho báu.
Ông đã giữ riêng nó cho mình mà không chia sẻ cho thủy thủ, nên họ đã đâm ông khiến ông chết. Và cho đến hiện tại kho báu của ông được xem là một huyền thoại vĩ đại, và mọi người đang đổ xô đi tìm kho báu của ông, trong đó có Buggy. Và thật bất ngờ là, trong quá khứ John cũng từng là một thành viên của băng hải tặc Rush cùng với Big Mom, Kaido và Dâu Trắng. Ngoài những nhân vật mà Oda xác nhận trên, thì có những nhân vật có khả năng lớn là thành viên băng hải tặc Rock. 1. Sakuzaku, là người bạn tri kỷ của vua bóng tối. Bà là chủ kiêm người pha chế của quán rượu chém đẹp của Saki trên quần đảo Sabaoji. Bà cũng là một cựu hải tặc và từng bị truy đuổi bởi huyền thoại hải quân Monkey D. Garp. Mặc dù về ngoại hình bà nhìn khá trẻ, nhưng thực chất tuổi của bà cũng xấp xỉ lây. Hơn nữa sức mạnh của Saki cũng có vẻ không hề tầm thường. Bà đã từng xử lý gọn ghẽ một đám hải tặc quỵt tiền của bà chỉ bằng một tay, rồi quăng chúng ra ngoài. Đấy là khi bây giờ bà còn đã già rồi nhé. Saki là người hiểu biết rộng và dường như luôn tìm kiếm thông tin, đặc biệt là về hải tặc. Saki cũng có trực giác nhạy bén, đoán ra được kế hoạch xâm nhập Impel Down của Hancock và Luffy, thậm chí còn biết Hancock sẽ phải lòng Luffy và theo mình, thì bà là thành viên tình báo của bang hải tặc Rock. 2. Bác sĩ Kuriher là một bác sĩ và sống rất lâu ở vương quốc Drum. Bà từng bị một số người gọi là phù thủy, và cũng chính là người đã dạy y thuật cho Chopper. Đã chữa trị cho Nami khi cô bị Kestia cắn. Kestia là một loài côn trùng cổ xưa vốn đã tuyệt chủng, và dĩ nhiên rất khó để tìm thuốc chữa khi. Bà cũng là một trong số ít bác sĩ trên thế giới được phép sử dụng thuốc cấm NHC10. Ngoài kiến thức y thuật sâu rộng, bà còn hơn hẳn người bình thường về sức bền và tốc độ. Bà đã đập nát bức tường đá một cách nhẹ nhàng. Bà còn có khả năng chịu lạnh tốt khi thường xuyên mặc đồ hở hang đi lại trong thời tiết giá lạnh ở đảo Drum. Bà đã đuổi theo Luffy và Sanji, sau đó là Chopper, quăng nhiều loại vũ khí khác nhau về phía họ. Với sức mạnh cùng ngoại hình trẻ trung của Kuriher, ít ai biết được hiện tại bà đã 141 tuổi, một con số rất cao so với người bình thường. Và có một giả thuyết nói rằng bà và thuyền trưởng Rock là cùng một chủng tộc, và chủng tộc này liên quan đến thế kỷ trống mà chính phủ giấu kín. Chủng tộc này có tuổi thọ cao hơn người bình thường gấp mấy lần, nên cho dù bà đã gần 150 tuổi, nhưng nhìn vẫn rất trẻ. Chủng tộc đó mình sẽ nói sau nhé, vì đây chỉ là một giả thuyết nên mình sẽ làm một video về nguồn gốc và sức mạnh của Rock và chủng tộc đó riêng nhé. 3. Heracles là một chiến binh kỳ lạ sống trong rừng Greenstone ở quần đảo Boeing. Ông đã đào tạo Usopp sử dụng Pop Rings trong 2 năm time skip để trở thành một tay bắn tỉa tài ba. Ông có khả năng điều khiển côn trùng khổng lồ và có các kỹ năng nhưng dùng giáo và phản xạ nhạy bén. Đây cũng là nhân vật mình nghĩ cũng là một trong những thành viên băng hải tặc Rock. Đây là những nhân vật được Oda xác nhận, và có những nhân vật có khả năng lớn là thành viên băng hải tặc Rock. Theo các bạn, còn ai có khả năng là thành viên băng hải tặc này nữa? Hôm nay mình chỉ nói về các thành viên băng hải tặc Rock, vì sau mình sẽ đưa ra giả thuyết về nguồn gốc và sức mạnh của Rock nguy hiểm thế nào mà khiến hải quân phải hợp tác với băng hải tặc khác cùng tiêu diệt Rock nhé. Và Rock liên quan gì đến thế kỷ trống nhé. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu các bạn có ý kiến khác thì để lại bình luận nhé. Anh em thấy hay thì cho mình một like, share và subscribe nhé. Xin chào và hẹn gặp lại ở video